Đang lúc thế trận dần ngã ngũ thì chợt có tiếng người xen vào. Đúng vậy, đây thực sự là đả cầu bổng pháp của bang chủ. Lời của người này cất lên làm Dương Khang và Hoàng Dung cảm thấy bất ngờ khó hiểu. Bọn họ bất ngờ là vì người nói chính là Bành trưởng lão. Tiểu nhân tham kiến bang chủ, mong tân bang chủ vạn phúc. Thì ra Bành lão chỉ là đang chơi chiêu, ông ta cúi đầu hành lễ là để dễ bề đến gần Hoàng Dung. Khi hắn ta ngẩng đầu lên thì liền sử ra nhiếp tâm thuật tấn công cô ta ngay. Hoàng Dung không ngờ hắn ta lại sử dụng lại trước này lần nữa, nên vừa quay đầu lại thì đã bị ánh sáng phát ra từ mắt của Bành lão nhiếp nhân tâm phách. Lại là nhiếp nhân thuật, hỏng bét rồi. Khi Hoàng Dung phát giác thì đã quá muộn, đầu óc của cô ta lập tức quay như trong chóng, giờ đây cô ta chỉ muốn đi ngủ cho khỏe thôi, chỉ một chiêu đã đắc thủ làm Bành lão khoái chí lắm luôn. Bang chủ nói nhiều quá nên mệt rồi, mau tìm chỗ cho bang chủ ngả lưng. Thấy Hoàng Dung lảo đảo, Quách Tĩnh vội chạy tới đỡ lấy cô ta. Tĩnh ca ca, huynh từng nói trong chân kinh có di hồn đại pháp gì đó. Chỉ nghe Hoàng Dung nói vậy Quách Tĩnh đã liền hiểu ý ngay, anh ta vội nặn ra từng chữ đọc cho Hoàng Dung nghe. Hoàng Dung vốn khôn không ai bằng nên lập tức tĩnh tâm nhập thần vào di ngôn của bí thuật, thoát cái cô ta đã tự thôi miên chính mình không còn nhận biết gì về những chuyện xung quanh. Xú nha đầu, cuối cùng cũng chịu sự bài bố của ta. Bành trưởng lão thấy Hoàng Dung lịm đi như vậy thì thích chí lắm, nhưng ông ta đắc ý chưa được lâu thì chợt Hoàng Dung đã lại mở mắt ra thao láo rồi nhìn ông ta mỉm cười. Ánh mắt của Hoàng Dung bỗng chuyển sang màu vàng tà dị, Bành trưởng lão vừa nhìn vào đã thất thần biến sắc kinh ngạc. Lúc này Bành trưởng lão chợt cười lớn, ông ta cười không phải vì ông ta muốn cười mà là cười không tự chủ. Chết ta rồi, con này cũng biết nhiếp tâm thuật, không, nó còn cao hơn cả nhiếp tâm thuật một bậc, ta nhất định phải bài tịnh tinh thần nếu không sẽ quá muộn. Nghĩ là thế nhưng Bành trưởng lão không thể nào dừng việc cười này lại được. Ông ta ngửa cổ lên trời mà cười đến mức lăn cả ra đất. Bành trưởng lão sao lại cười lăn cười bò vô duyên như vậy chứ? Không lẽ ông ta đã đớp phải bà sao? Đây gọi là hại người thành ra hại mình, tự chuốc họa chuốc khổ vào thân. Đám khất cái thấy Bành trưởng lão như hóa điên thì tỏ ra lo lắng lắm. Còn bên này Hoàng Dung sau khi tra được hận thì cười nói tâu tuét. Ba ông già còn lại sau khi tận mắt tận tay chứng kiến bản lĩnh của Hoàng Dung thì đều chắp tay hành lễ với cô ta ngay. Khởi bẩm bang chủ, Bành trưởng lão vô lễ với bang chủ phải phạt thật nặng, nhưng mong bang chủ đại lượng tha cho cái thân già đó. Dung Nhi, thôi muội hãy tha cho hắn ta đi, bang quy do bang chủ lập thì cũng do bang chủ phế, chúng đệ tử chỉ biết nghe lời là đủ. Nghe Quách Tĩnh can thôi Hoàng Dung liền quay sang Giản trưởng lão nói như có ý đe nẹt, tội nghiệp cho ông già chỉ vì bản lĩnh có hạn giờ đây phải nghe đứa đáng tuổi cháu mình dạy đời nghĩ mà nó cay. Hoàng Dung nói vậy nhưng cũng gật đầu cho Giản lão và Lương lão điểm huyệt tương cứu Bành lão. Sau khi được Giản lão bấm huyệt thì Bành lão mới ngậm được cười. Bành trưởng lão vì cười quá nhiều mà sinh lực bay biến đi hết, toàn thân ông ta run rẩy vô lực, mặt mũi thì nhợt nhạt mất hết nhuệ khí. Trong lúc nội bộ cái bang tương tàn thì Dương Khang đã cùng với Cẩu Thiên Nhẫn lần lên thuyền, hai người đã rời bến được một lúc thì đám Quách Tĩnh và Hoàng Dung mới phát hiện được ra. Sao huynh lại để cho tiểu tặc Dương Khang này bỏ trốn dễ dàng như vậy? Hoàng Dung chọc nã Quách Tĩnh nhưng anh ta im không nói nên Hoàng Dung cũng không dám dài dòng. Tĩnh ca ca niệm tình huynh đệ kết nghĩa, huynh ấy chắc chắn là đã thấy hắn bỏ đi nhưng không cản lại. Những kẻ phá đám đều đã kéo đi hết thì lúc này đại hội cái bang mới thực sự bắt đầu. Hoàng Dung đứng ra với danh nghĩa bang chủ sắp xếp lại mọi việc trong bang. Đầu tiên cô ta cắt cử Giản trưởng lão và Lương trưởng lão đến Lâm An tìm đưa Hồng bang chủ về, Lỗ trưởng lão thì ở Nhạc Châu dưỡng thương, cách chức Bành trưởng lão xuống hàng tứ đại đệ tử. Ta có chuyện phải rời khỏi đây, đại sự trong bang tạm thời sẽ giao lại cho Lỗ trưởng lão toàn quyền quyết sách, sau này sẽ gặp lại mọi người ở phủ Lâm An. Hoàng Dung sau khi sắp xếp công chuyện thì tìm cớ chuồn, hai phái Ô Y và Tịnh Y đều lũ lượt hộ tống bang chủ ra tận bến tàu. Sau cuộc chính biến đầy màu sắc và cảm xúc thì lúc này hai phái của cái bang xem ra đã hòa thuận hơn, bọn họ đứng nhìn đến khi thuyền của Quách Tĩnh và Hoàng Dung khuất bóng mới chịu tản đi. Thuyền vừa tới bờ Hoàng Dung vội vàng kéo Quách Tĩnh lên bờ bước đi rất gấp, chẳng hiểu cô ta gấp gáp như vậy là có chuyện chi nên Quách Tĩnh liền buông lời hỏi ngay. Dung Nhi, giờ chúng ta còn phải đi đâu mà sao gấp dữ thần vậy? Nghe Quách Tĩnh hỏi vậy Hoàng Dung liền nói, huynh lẽ nào lại đã quên bức họa mà cha đã tặng cho huynh rồi à? Bức họa ư, thì sao? Bức họa cha tặng huynh trong mật thất ở Ngưu Gia thôn đó có chứa thư chúng ta và Hoàn Nhan Hồng Liệt đang tìm kiếm. Thì ra ngày đó ở Ngưu Gia thôn sau khi xem qua các bức thư họa mà Khúc Linh Phong trộm về, khi đó Hoàng Dung đã xin cha tặng cho Quách Tĩnh bức thư họa Sơn Thủy có bài thơ của Nhạc Phi. Trên đường đi tới Nhạc Châu này tề hội cái bang bọn họ vô tình gặp mưa mà làm ướt đi bức họa, nào ngờ khi lấy đồ ra hong cho khô thì họ phát hiện ra một đoạn văn tự hiện ra giữa bức họa khi giấy bị thấm nước.
Nhìn kỹ thì bức tranh này vẽ một ngọn núi hình thù như bàn tay 5 ngón, phía góc dưới có một cây thông và một vị tướng quân đang múa kiếm. Hoàng Dung mở bạnh mắt ra đọc thì gom được mấy chữ: Mục Di Thư, Thiết Trưởng, Trung Phong, Đệ Nhị Tiết. Lúc đó đối với ám thị thần bí trong bức tranh này thì ngoài 4 chữ Võ Mục Di Thư ra hai người không hiểu gì hơn. Dĩ nhiên Quách Tĩnh đầu đất đến lúc này vẫn không hiểu vì sao Hoàng Dung lại nhắc tới chuyện này. Cô ta nghe vậy thì bắt đầu giải thích khai sáng cho anh ta. Trước đây muội từng được nghe đệ tử cái bang nhắc tới nơi ở của Thiết Trưởng bang là ở Thiết Trường Sơn, ngọn núi đó hình thù như ngũ chỉ hướng thẳng lên trời. 5 đỉnh núi ở đây tạo ra hình thù như 5 ngón tay trên một bàn tay. Nói như vậy thì ý của muội là Võ Mục Di Thư có thể được cất giấu ở Thiết Trường Sơn sao? Tên gian tặc Hoàn Nhan Hồng Liệt cho rằng Võ Mục Di Thư được giấu ở Thúy Hàn Đường trong cung, nhưng thư hắn lấy được chỉ là cái cháp rỗng. Cha muội nói Thiết Trưởng bang uy chấn võ lâm thì binh thư được giấu ở đó cũng không có gì là lạ. Có lý lắm, việc không nên chậm trễ, chúng ta mau đi. Quách Tĩnh sau khi được Hoàng Dung giáo điều thì cũng đã thông tắc, anh ta liền quay sang hối ngược Hoàng Dung mau đi. Ở bến tàu cũng là một trấn nhỏ nên hai người vào đánh chén cơm nước, sau khi ăn uống no say và hỏi đường bọn họ mua thêm ngựa rồi lên đường ngay. Hai người trực chỉ hướng tây mà phi nước đẩy, trên trời cặp bạch điêu cũng bám theo bọn họ như hình với bóng, càng đi thì đường xá càng lúc càng dốc và gập ghềnh hơn. Sau một ngày đường đến khi trời tối trăng lên thì hai người cũng đã lờ mờ nhìn thấy 5 đỉnh núi hiện ra trong tầm mắt, hai người thúc ngựa nhiệt tình phi nhanh hơn nên chẳng mấy chốc đã tới được chân núi. Hay là chúng ta chờ cho trời sáng rồi hẵng lên núi? Chờ trời sáng thì làm sao lấy được binh thư, chi bằng chúng ta nhân trời tối này vào lục lọi trộm kinh thì hơn. Quách Tĩnh chắc đã buồn ngủ nên có ý chờ trời sáng, nhưng Hoàng Dung muốn lợi dụng đêm tối đồng lõa để dễ bề ẩn nấp đột nhập. Hai người ủ mưu xong thì để ngựa lại ở dưới chân núi rồi dùng khinh công triển thân đi. Cặp trai gái cứ bám theo đường mòn mà mò lên núi. Đi được hơn nửa canh giờ thì hai người họ bắt đầu nhìn thấy có ánh sáng lập lòe, rồi từ sau những rặng cây mái ngói dần dần hiện ra. Đúng là nơi này rồi. Quách Tĩnh và Hoàng Dung không vội áp sát mà đứng ngoài quan sát kỹ càng trước. Một lát sau thì đúng là có hai người cầm đao đi tuần canh. Hoàng Dung nhẹ nhàng lần ra sau hai người đó điểm huyệt đánh ngất họ ngay. Quách Tĩnh thì thu dọn bọn họ đem vùi vào trong bụi cây để tránh bị người khác trông thấy. Hai người cứ thế lò dò mò mẫm tiến sâu vào bên trong trang. Ủa, sao mà nhiều khói vậy? Đây là nhà bếp hay sao ấy nhỉ? Thấy đã qua bữa mà bên trong một gian nhà khói lửa vẫn nghi ngút, Hoàng Dung liền tò mò đục lỗ nhìn vào. Vừa thò mắt vào thì cảnh tượng bên trong đã làm cho cô ta hết sức kinh ngạc. Bên trong căn phòng ấy chẳng phải là bếp núc gì mà dường như là nơi luyện công. Chính giữa căn phòng là một cái lò lửa to tổ bố. Bên trên có để một cái chảo gang to đùng. Cái chảo bị lò lửa đốt nóng đầy hơi nóng bốc lên ngùn ngụt. Ngồi cạnh cái chảo này là Cầu Thiên Nhẫn đang nhắm mắt xếp bằng định thần. Còn có hai tên đệ tử, một đang quạt gió châm củi vào lò, một đang cầm đũa cà khuấy vào trong chảo như nấu cám lợn. To be continued.